Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món bánh Medilise, một trong những món bánh nổi tiếng của Pháp. Thì bánh này làm rất là đơn giản, nhưng mà khi làm mình cũng cần lưu ý một vài điểm. Trong video Diễm chia sẻ 2 công thức để tùy cái sở thích của mình có thể lựa chọn sao cho phù hợp. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh Medilise này với Diễm nha. Một trong những nguyên liệu đặc biệt nhất của cái món bánh này chính là bơ. Bơ thì mình nên chọn cái bơ thiệt là thơm ngon ha. Diễm dùng bơ có muối và ở đây Diễm có là 130g. Mỗi cái công thức Diễm chia sẻ thì mình sẽ cần là 100g bơ. Mình đun cho nó tan chảy ra và mình sẽ làm cho nó giống như caramel luôn á, chuyển sang màu nâu. Thì như vậy nó rất là thơm và cũng là cái đặc biệt của cái bánh này. Thì mình cho vào một cái nồi nhỏ ha. Diễm sẽ bật lửa trung bình. Mình nên bật lửa trung bình thôi, tại vì mình bật lửa lớn thì cái bơ nó tan, nó cháy, trong khi cái phần chưa tan thì nó lại còn nguyên, nó lại không có ngon. Mình sẽ lấy nắp mình đậy lại nha, tại vì khi mà bơ tan nó sẽ có một cái lượng sữa trong đó làm cho nó dễ bị nổ đó. Đó, Diễm thấy bơ nó tan hết và bắt đầu nó sôi mạnh như vậy. Thì bây giờ mình hạ xuống cái lửa nhỏ nha. Bếp Diễm có 9 số thì Diễm để số 3,5. Và mình cứ nấu ở cái lửa nhỏ như vậy, có nắp đậy, cho tới khi mà mình thấy sữa giống như nó đã kết tủa hết và nó không còn làm văng cái lượng bơ tan chảy ra. Thì thời gian Diễm có canh nó khoảng từ 5 cho tới 8 phút á. Mình nên canh tại tùy cái lò nhà mình á. Thì lúc đó mình mở nắp ra và mình vẫn để cái lửa nhỏ để mình làm cho bơ giống như caramel vậy đó. Khi mà mình thấy có những cái đốm vàng nổi lên như vậy là bắt đầu sữa đó, nó giống như nó bị cháy bên dưới, thì nó làm cho bơ rất là thơm. Đó, mình dở lên mình thấy nó chuyển sang cái màu nâu vàng như vậy nè, là được ha. Và mình thấy lúc này thơm lắm luôn. Đây là cái đặc biệt của món bánh này. Thì mình nhắc khỏi bếp nha. Mình có thể để nguyên trong nồi cũng được, hoặc là mình cân bơ liền ngay bây giờ. Thì Diễm cân ra đây là 100g ha. 100g cho một cái công thức. Tại vì trong video này Diễm chia sẻ 2 công thức. 100g bơ này bây giờ mình để ở đây cho nó nguội chút xíu ha, rồi mình mới bắt tay vào mình làm. Bột để làm bánh này thì mình nên sử dụng bột bánh thì cái bánh nó sẽ xốp hơn. Còn nếu không có thì mình sử dụng bột mì đa dụng cũng được. Công thức số 1 thì mình cần là 100g bột bánh hoặc là bột mì đa dụng ha. Đây là công thức cơ bản. Tiếp theo mình sẽ có 4g bột nổi. Bột nổi thì mình nên dùng cái loại double acting ha. Diễm dùng cái hiệu này. Và bây giờ mình dùng phới lòng. Mình trộn cho bột nổi và bột mì nó đều với nhau. Hoặc là mình dùng rây, mình rây lại cũng được. Công thức này mình cần 2 cái trứng gà. Mình lấy liền trong tủ lạnh ra cũng được ha. Và mình sẽ sử dụng luôn lòng đỏ và lòng trắng. Trứng gà này Diễm cân luôn vỏ là nó 64g. Đường thì mình cần là 75g. Nếu mà mình ăn ít ngọt hơn thì mình dùng 60g. Và nên dùng đường cát nhuyễn cho nó dễ tan. Diễm cho thêm 20g mật ong ha. Nếu mà mình dùng mật ong đặc hơn thì mình cho đường với trứng, mình đánh cho nó tan trước. Sau đó mình hãy cho mật ong vào thì như vậy nó sẽ dễ tan hơn. Cái này thì mình không cần phải đánh cho nó bong ha. Quan trọng là mình đánh cho đường nó tan trong cái hỗn hợp trứng và mật ong là được. Thời gian rất là nhanh, khoảng chừng 1 tới 2 phút à. Sau khi mình thấy đường tan rồi thì mình cho bột ha. Đây là hỗn hợp bột mì và bột nổi. Cho vào thì mình dùng cái phới lòng nè và mình trộn theo một chiều thì Diễm thấy nó dễ tan. Lúc đầu thì nó có thể hơi vón cục tí xíu như vậy. Mình cứ trộn đều khoảng chừng 45 giây thì mình thấy cái hỗn hợp bột nó sẽ mịn và nó sệt lại. Như vậy thì rất là chuẩn luôn. Lúc này mình sẽ lấy cái bơ mà mình đã làm tan và nó caramel như vậy. Mình cho vào 100g nha. Rồi mình cũng dùng cái phới lòng nè. Mình trộn theo một chiều ha. Cho bơ nó hòa đều vào trong cái hỗn hợp bột. Thì bột lúc này mình thấy nó sẽ loãng hơn tí xíu. Khi mà bơ trộn đều rồi thì hỗn hợp bột nó rất là bóng. Và tùy mình thích ha. Thì nếu mà công thức cơ bản nhất là bây giờ mình có thể mang mình đợi để cho bột nó nghỉ rồi mình mang nướng. Nhưng mà để cho thơm ngon hơn thì Diễm sẽ cho thêm cái vỏ chanh. Vỏ chanh thì mình dùng vỏ chanh xanh hoặc là vỏ chanh vàng đều được ha. Diễm cho vỏ chanh thì Victor nhà Diễm rất là thích. Và lưu ý là mình chỉ bào cái phần vỏ xanh thôi.
có khoảng 1/2 muỗng cà phê á. Rồi mình sẽ lấy thêm một ít nước cốt chanh nữa, cho nước cốt chanh nó giúp cho cái bánh nó xốp hơn. Với công thức 2 trứng như vậy á, thì mình cho 1 muỗng cà phê nước cốt chanh là khoảng 5 gram á. Để thơm hơn nữa, mình có thể cho thêm tinh chất vani, cái này là tùy mình thích nha. Rồi mình trộn đều thêm một lần nữa, trộn nhanh ha, quan trọng là mình thấy cái hỗn hợp đều là được. Rồi bây giờ á, tùy mình có thời gian nhiều hay ít. Nếu mà mình có thời gian nhiều thì mình đậy bột kín lại và mình để cho bột ở nhiệt độ phòng nghỉ 2 tiếng ha. Còn nếu mà mình muốn làm nhanh hơn thì mình cho vào trong tủ lạnh 1 tiếng là mình có thể mang nướng được. Bây giờ Diễm chia sẻ cái công thức thứ hai. Thì mình cũng cần ở đây là 80g bột bánh ha, hoặc là bột mì đa dụng. Tiếp theo Diễm có 20g hạnh nhân xay nhuyễn. Đây là hạnh nhân mà người ta đã lột vỏ và người ta xay nhuyễn ha, chứ không phải là bột hạnh nhân. Đây là cái gói mà Diễm dùng nè. Để tạo độ nở thì mình cũng cần 4g bột nổi. Và mình dùng cái phới lòng á, mình trộn cho 3 cái loại bột này nó đều với nhau. Để tăng thêm cái độ thơm và bánh nó sẽ ẩm hơn thì mình cho thêm kem phô mai. Kem phô mai thì mình dùng cái loại là nó không có mùi ha, loại tự nhiên á. Diễm dùng hiệu này. Mình cần ở đây là 50g. Rồi mình lấy bơ đã đun chảy và mình để cho nó nguội tí xíu, ấm tay cũng được. Mình cho 75g vào trong cái hỗn hợp kem phô mai. Bơ thì mình nên dùng cái rây á, mình rây lại để tránh cho những cái phần cháy nó rơi xuống nhiều thì làm cho cái bánh nó không có đẹp. Rồi bây giờ mình trộn cho kem phô mai nó hòa đều với bơ. Như vậy là được ha, không cần phải trộn cho thiệt là kỹ. Về trứng thì mình cũng cần 2 trứng gà. Đường Diễm cũng sử dụng ở đây là 75g. Mật ong mình cũng cần là 20g. 20g là nó 1 muỗng canh. Cái cách đo bằng muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video nha. Rồi mình cũng dùng phới lòng mình đánh cho đường nó tan trong cái hỗn hợp trứng và mật ong. Thấy tan đều như vậy là được. Rồi mình cho cái hỗn hợp bột. Và mình dùng phới lòng mình trộn theo một chiều. Thì cái hỗn hợp bột này do nó có hạnh nhân, vì vậy khi mình trộn mình thấy nó sẽ không có mịn ha. Quan trọng là mình thấy cái hỗn hợp nó đã đều và nó sệt. Như vậy là được. Rồi Diễm lấy cái hỗn hợp bơ đã đun chảy và kem phô mai đó, mình cho vào. Trộn đều thêm một lần nữa. Rồi mình cũng lấy màng bọc thực phẩm mình đậy lại, hoặc là mình cho vào trong tủ lạnh 1 tiếng, hoặc là mình để ở nhiệt độ phòng 2 tiếng nha. Tí xíu nữa Diễm sẽ quay bột để ở nhiệt độ phòng cho mình xem có khác nhau như thế nào khi mà mình cất tủ lạnh không. Bánh này thì mình cần có cái khuôn của nó thì nó mới ra giống cái bánh nguyên bản. Thì khuôn này mua dễ lắm ha, trong tiệm làm bánh hay là trên net cũng có. Và khuôn Diễm nó đã chống dính rồi, vì vậy Diễm không cần phải thoa bơ. Còn nếu mà khuôn mình không có chống dính thì mình nên thoa một lớp bơ mỏng nha. Đây là công thức bột số 1, Diễm cất trong tủ lạnh được 1 tiếng. Mình lấy ra thì mình thấy bột nó sẽ cứng hơn ha. Và mình trộn lên, mình thấy đó nó nở như vậy. Bột nổi đó làm cho giống như nó đẩy bột khí và nó nở xốp như vậy. Thì bây giờ mình sẽ trộn lại thêm một lần nữa cho những cái bọt khí này nó đều ra. Để bánh khi mà mình nướng nó mịn hơn. Tùy mình thích thôi. Nếu mà mình thích cái bánh nó rỗng hoặc là bọt khí to thì mình không cần phải trộn cho nó đều. Và đây là cái công thức số 2 mà Diễm cũng cất vào trong tủ lạnh luôn nè. Mình thấy nó cũng xốp ra như vậy. Như vậy thì bột nó đã nghỉ đạt ha. Sau khi làm thử thì Diễm thấy bột mình lấy ra từ tủ lạnh mình nên đợi khoảng 10 phút, 15 phút rồi mình hãy mang đi nướng. Thì Diễm thấy khi mà mình nướng cái bánh nó sẽ có cái chớp to hơn. Còn đây là bột mà Diễm để ở nhiệt độ phòng, công thức số 1 nha. Trong vòng 2 tiếng thì lúc mình xới lên, đó, mình cũng thấy bột nó cũng nở như vậy. Như vậy là đạt nha. Và Diễm thấy bột mình để nghỉ ở nhiệt độ phòng mình dễ canh thời gian nướng hơn. Tại vì cái bột nó không có bị lạnh. Để cho bắt cái bánh này dễ thì mình nên có cái túi bắt bông kem tại vì cái bột này nó hơi đặc. Vì vậy nếu mà mình múc thì cái bánh khi nướng Diễm thấy nó lại không trải đều ra bằng là mình nặn bằng cái túi bắt bông kem này. Mình cho hết bột vào trong cái túi bắt bông kem ha. Mình cắt cái đầu túi bắt bông kem này thì Diễm cũng lưu ý là mình nên cắt cái kích thước nó khoảng 1 cho tới 1,5 cm. Thì bây giờ Diễm cắt 1,5 cm nè. Và tí xíu nữa Diễm sẽ cắt thử 1 cm để mình thấy khi nặn nó cũng khác nhau.
Mình làm nóng cái lò nướng trước nha. Nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F, 2 lửa trên và dưới, mình không có bật quạt. Nặn bánh ra thì mình nặn đều tay ha. Đó, mình nhìn Diễm ha, mình nặn như vậy. Mình không có nên nặn nhiều quá thì cái bánh lúc mà nở nó sẽ tràn ra, nó không có đẹp. Khi mà mình cắt cái lỗ to thì mình nặn bột ra rất là nhiều, vì vậy cái bánh nó sẽ to hơn. Cho bột hết vào khuôn thì mình mang đi nướng liền ha. Diễm sẽ để bánh ở rãnh giữa của lò. Và mình nướng ở nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F trong thời gian là 9 tới 12 phút. Thì Diễm thấy nếu mà mình nặn cái bánh nhiều vậy, nó tràn ra ngoài thì cái phơm nó không có được đẹp lắm. Và thời gian nướng là 12 phút nha, tại vì cái lượng bột nhiều. Và đây là cái đợt bánh đầu tiên. Đó, Diễm nướng 12 phút ha. Mình thấy bánh nó có chớp và nó vàng cạnh nhiều. Rồi cái lượng bột còn lại đó, Diễm nướng 10 phút nè, mà mình xem cái bánh nó đã vàng hơn rất là nhiều. Lý do là bột còn lại mình để ở ngoài nó đã bớt lạnh. Và cái này những cái bánh nó có cái khoảng cách, vì vậy nhiệt nó tỏ đều hơn, nướng nó sẽ vàng hơn. Vì vậy mình phải canh ha, chứ thời gian thì không có chính xác được. Diễm thấy mình nướng vừa vàng như vậy là ngon. Nướng mà vàng quá như cái mà đợt thứ hai thì Diễm thấy cái bánh nó dễ bị khô. Cái bánh nó chắc hơn, nhưng mà ăn thì Diễm thích cái bánh nướng vừa đủ. Và bánh này mình để nguội khoảng 5 phút là mình ăn được rất là ngon. Tại vì bên ngoài nó giòn bên trong thì nó mềm, nó xốp. Để Diễm bẻ thử bên trong cho mình xem. Cái này là Diễm trộn không có nhiều, vậy mình thấy bên trong cái bọt khí nó to ha. Bóp thì bánh đàn hồi rất là tốt. Còn đây là cái công thức bột thứ hai. Diễm cắt cái lỗ nó chỉ 1 cm. Vậy mình nặn bột ra mình thấy nó đều đặn hơn và nó ít hơn nè. Và dưới cái công thức này, nếu mà mình cắt cái lỗ nhỏ đó, mình sẽ làm được 24 cái bánh. Tức là mình sẽ nướng 2 lần khuôn. Cái khuôn này một lần mình nướng được 12 cái. Đó, Diễm nướng thì khoảng 8 phút là Diễm sẽ ngồi Diễm canh. Tại vì mình canh làm sao cho cái rìa bánh nó vừa vàng và cái chớp nó vừa chín tới là được. Nướng lâu quá thì nó khô, nó lại không có ngon. Và lấy bánh ra thì mình cứ lật lên như vậy. Để cho bánh nó nguội khoảng 1-2 phút là mình lấy ra khỏi khuôn được. Bánh công thức thứ hai này do có kem phô mai, vì vậy sẽ béo hơn. Bánh vẫn có độ xốp ha, nhưng mà Diễm thấy cái vỏ bên ngoài bánh nó vẫn giòn, nhưng mà nó không giòn như là cái công thức nguyên bản mình không có cho kem phô mai. Nếu mà mình có một khuôn như Diễm thì mình nướng đợt đầu ha, mình để bánh nó nguội khoảng 1-2 phút, sau đó mình lấy bánh ra, rồi mình dùng cái tờ giấy nhà bếp mình sẽ chùi cái khuôn lại cho nó sạch, rồi mình cho cái phần bột còn lại vào mình nướng thôi. Đây là công thức bột số 1 mà Diễm để nghỉ ở nhiệt độ phòng 2 tiếng thì Diễm nặn Diễm thấy nó dễ dàng hơn, và khi nướng bánh nó cũng có cái chớp cao hơn là mình để nghỉ trong tủ lạnh. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.